Silas interaction, but also the rage bar means that T1 aren't going to have the same liberty to play at arm's length like they did in the previous game. They will need to go in when that Gnar bar is up. It's going to take them about 30 seconds to recharge it. That's not a difficulty Silas is going to have when he steals that ult away, so they have to be decisive. Now it's the Kaisa. Hello tất cả anh em, tôi đã quay trở lại ở đây. Hello anh em, chào anh em đến với CKTG TV. Và chúng ta sẽ đến với trận đấu thứ 3 tại giải đấu chung kết thế giới tứ kết 3 giữa top Esports và T1. T1 đang dẫn trước 2 ván. Với một trận đấu vừa rồi chúng ta đã thấy một trận đấu vô cùng hủy diệt với tỷ số mạng liên tục là 15-0. Và chúng ta sẽ bước đến trận đấu cuối cùng, coi như là trận đấu bản lề. Nếu như T1 mà để thắng, nếu mà top Esports mà để thua, trận đấu này thì coi như giấc mơ chung kết thế giới kết thúc với họ. Ván 3 này, và T1 sẽ bước thêm một bước nữa vào trận bán kết để đối đầu với BO5 tại chung kết thế giới ở vòng bán kết. Và điểm quắc lực chọn là cầm đến từ hai bên top Esports, cầm cho mình là Rakan, Testa, Rumble và Delta Class. Ở những lượt chọn như thế này, họ có định phát pick Silas, Xin Giao và Kaisa là 3 vị tướng rất hot ở trên meta hiện tại. Đặc biệt là Chian vừa thấy được con Xin Giao có honor lực quả quyết định là pick luôn. Và Kaisa sẽ được pick, một con bài mang lên tên tuổi đến từ Pick Club với chức vô địch thế giới vào năm 2020 với con bài Kaisa khu đứng dưới. Và điểm qua các thành viên của team T1 họ sẽ pick cho mình đó chính là Na, Galio và Taya ở khu vực đứng dưới. Quyết định cấm đi Delta Class đến trên tay của Keria rồi. Nhưng lần này Keria sẽ không ngại ngần gì. Đối phương đang đi hở ra con bài Rakan, tội gì mà không pick nhờ. Tôi nghĩ rằng Keria sẽ pick cho mình là Rakan mà thôi. Malachi even is a not into a Silas. Cũng như sẽ pick mà thôi anh em ạ. Tôi là Cát Xỉu, chào anh em nhé. Anh em có vấn đề gì thì cứ like và subscribe cùng kênh XEBO TV LMHT giúp tớ nhé. Nếu có vấn đề thì tớ sẽ cùng có thêm động lực để bình luận tiếp những trận tiếp theo nha anh em. Tôi xem livestream này ổn không chưa? Livestream ổn rồi đấy. Ok, hello tất cả anh em nhé. Anh em thấy kênh chưa nhỉ? Ok tôi nhỉ, vào luôn nhá. Anh em thấy xem lắc giật gì thì cứ comment cho tớ phía dưới để tớ sẽ hỗ trợ anh em nhé. Rồi. Vẫn là những lựa chọn tiếp theo, đó chính là Kennen và Leona sẽ được pick trong tay của các thành viên top Esports. Club sẽ pick cho mình là con bài Kennen ở khu đứng trên đối đầu với Gna trong tay của Just. Và Meiko đang ngá cho mình con bài Leona ở khu vực đứng dưới. Để nói cặp đôi Kaisa và Leona là một cặp đôi khá là mạnh vì khả năng dồn nội tại rất nhanh. Với lượng sát thương đến từ nội tại độc điện dịch của Kaisa thì gần như sát thương của nó là cực kỳ khủng. Nhưng phía bên kia chúng ta đang có một sự bất ngờ. Keria đang ngá cho mình là con bài Price ở khu vực đường dưới. Nhưng liệu có dám pick hay không đây? Tôi nghĩ rằng Umayushi sẽ để cho con Poppy này chơi ở khu vực rừng và đẩy cho Galio của Faker ra khu vực giữa, và Pride đã được khóa lại trong tay của Keria. Một sự lựa chọn khá là bất ngờ khi không phải là Rakan, không phải là Reo lên cấm rồi, không phải là vị tướng hỗ trợ nào cả, mà đó chính là Price ở khu vực đường dưới. Vì sát thương của phía bên team T1 họ đang thiếu rất nhiều sát thương. Ở các giai đoạn chúng ta đã có một cái tướng tank, đó chính là Faker là Galio rồi. Honor đi rừng, Poppy cũng sẽ lên là chống chịu mà thôi. Về khả năng dứt điểm với sát thương thì họ đang thiếu, và quyết định bù vào đó họ sẽ chọn một map fight. Với chiêu cuối thử thần này sâu của mình thì có thể kết liễu mặt đối phương rất nhanh và khả năng chia tiền rất là đồng đều nữa. Điểm qua về khả năng giao tranh thì tôi đánh giá cao hơn khả năng giao tranh từ các thành viên top Esports. Họ có khả năng mở giao tranh tốt đến từ chiêu cuối ba điện tử, ba sấm sét đến từ vị trí của Keria này, của Kennen trong tay 369 này, khả năng lao vào với những ba bán xuyên kích và chiêu E can trường đến từ của Xin Giao nữa. Silas hoàn toàn được cướp chiêu cuối Galio để có thể cover với các đồng đội của mình. Và Kaisa thì một vị tướng gần như, khi bạn thấy sự thủ của bạn là Kaisa thì đừng nên pick như vị tướng cover làm gì cả, bạn nên pick như vị tướng lao vào cùng với Kaisa thì hơn. Vì Kaisa là một vị tướng khá là khó bắt ở trong giao tranh. Cô nàng này hoàn toàn có thể di chuyển với dàn sau đội hình của địch với những pha chiêu cuối.
gọi là khả năng sát thủ, hoàn toàn thể bật về sau được. Và để xem cả hai team sẽ vận hành như thế nào đây. T1 đã dẫn trước với tỷ số là 2-0, vừa một pha đấu hủy diệt đối với các thành viên top Esports. Và anh em ơi, bước vào lượt trận đấu nha. Trước khi vào trận đấu anh em hãy like, một subscribe, một share để ủng hộ cho Esports TV lên và anh em nhé. Và chúng ta sẽ tiến tới ngay giai đoạn đầu tiên này thôi. Mảng Ngọc có thành viên đang để không có gì bất ngờ cả, nhưng kênh của 369 không để cho mình là triệu người Harry mà là quyền năng bất diệt để có thể chơi máu với Gna của Rớt, và đang có tình huống sau lâm rừng đến từ các thành viên của T1, nhưng họ đã lùi về mà thôi. Họ vẫn chưa cắm bất kỳ con mắt nào vào phía khu vực rừng của các thành viên top Esports cả. Right, which was Cream's first international, they were able to crawl their way back to a game 5, and then unfortunately dropping to Genji, that was the eventual tournament winner, but what was much more harrowing was then the follow-up series. Xem nếu mà giật lag thì cứ comment báo tới nhá, tớ xem nha anh em nhá. Còn anh em nhiều. God, imagine the amount of pressure on these players just to ensure that it does not happen again. Is something that's going to be weighing heavily on their minds as we go into this. Rồi, các thành viên của phía bên T1 đã đi qua tầm nhìn đến từ các thành viên top Esports rồi và phá tầm nhìn thành công, và sẽ giúp cho người chơi đường giữa, đó chính là Faker của chúng ta, sẽ có một chút lượng kinh nghiệm để có thể thoát về trong tình huống này, có thể lên cấp độ 2 sớm hơn. Một pha đấm bọc sất nổ băng qua phía bên trên tường, và Tian sẽ quyết định cướp đi con bùa xanh đến từ vị trí của Honor. Keria kéo nhưng mà trượt mất rồi, không cản được, và Poppy phía bên kia của Honor sẽ di chuyển ngược lại để cướp đi con bùa xanh mà thôi, nhưng một tiếc là anh đã đi qua tầm nhìn rồi, và top Esports biết được điều này. Esports hoàn toàn biết được điều này. Di chuyển xuống đường dưới cùng đến từ 369 để có thể đẩy lính vào và lấy cái bách trụ đầu tiên ở đoạn đầu game như thế này. Honor đã ăn xong vòng rừng rồi, và phía bên kia Thiên cũng vậy, đã ăn xong vòng rừng và sát trụ đang ăn rất nhanh với chiều phép nói thì mình một pha kéo thành công lấy lượng máu nhỏ đến từ vị trí Cream. Một pha W gồng lá chắn đuôi của mình lên nhưng không khiêu khích được đến từ vị trí của Faker. Liên tục là những pha trao đổi chiêu thức và lấy đi lượng máu đến từ cả hai thành viên mà thôi. Ở phía bên này 369 đã lên cấp độ 2 và Thiên đã lên cấp độ 3. Phai của Keria đã di chuyển từ khu đường dưới này để có thể đón được lính qua trụ. Thiên biết điều này, đã phát hiện ra tầm nhìn với Keria rồi, đang cố gắng đuổi theo và chọc. W trượt đến từ vị trí của Thiên, và phai của Keria đơn giản chỉ chiêu thức và lui về mà thôi. Phía bên này Gna của Rớt đã hóa dạng khổng lồ và đang đóng băng một lính rất lớn ở khu vực đường trên như thế này. Quyết định của Rớt là sẽ chưa đánh ra vào trụ vội, họ quyết định là sẽ lấy đi ấy mà thôi. Một phát kéo trúng và Zekilov bị ăn 2 hit từ trụ, mất đi một nửa lượng máu rồi. Nhưng với Pai thì với nội tại hồi máu của mình và cái bình máu anh ta mang theo nữa thì hoàn toàn có thể hồi lại máu rất nhanh mà tôi đã gần hồi đầy cây rồi. Manusi và Keria sẽ đẩy được tính vào trụ. Phía đường giữa Faker đang đóng băng một lính khá là lớn khu vực này. Đang có rất nhiều dấu hỏi chấm ping vào vị trí Poppy khu vực đường sông của đoạn đường trên, và Rớt đang đứng trong bụi, đang có lợi thế về cấp độ, mới chỉ là cấp độ 2 từ 369 mà thôi. Faker đang để cho lính của đối phương đẩy vào để có thể farm ở mức độ an toàn hơn, và Poppy của Honor đã phát hiện ra vị trí của Meiko đang di chuyển lên bãi cua này rồi. Chian đang di chuyển lên, Honor mới chỉ cấp độ 3, Chian đã có cấp độ 4 và trừng phạt thành công con cua và đuổi ngược lại vị trí của Meiko, đẩy đối phương vào, làm chậm thành công, kích hoạt đối phương là tăng tốc vào. Bên kia Keria đang sử dụng chiêu cuối lặn, đang chiêu lặn của mình, đang tiếp cận vào vị trí của Meiko, đang cố gắng lao vào, làm chậm trượt đến từ vị trí của Honor và lui về, kéo thành công của Meiko, làm choáng thành công, bắt buộc Meiko phải bắt được tốc biến từ đúng rồi. Chian ở khu vực này biến đi né một pha tìm kiếm từ vị trí của Meiko. Một pha tốc biến đổi tốc biến giữa hai hỗ trợ mà thôi. Ở phía bên này 369 đang gặp nguy hiểm khi có một tiếng băng trụ đến từ vị trí của Keria, và Honor đang đứng trong nhìn. Chian di chuyển khu vực này để hỗ trợ cho người chơi bên trên của mình sống vào băng trụ. Nếu băng trụ pha này thì rất nguy hiểm dành cho các thành viên của T1. Kéo thành công vị trí của Meiko, tiếp nhả mà thôi.
Now T1 Stream bị đứng rồi anh em. constantly active on the map. Anh em stream có bị đứng lắc giật gì không? In terms of overall gold. Lắc giật thì comment tớ biết nhá. Rồi một phát kéo thành công. Người lên bảng điểm số đó chính là Cream khi còn trong mình là cả tốc biến. Chiêu thức mà đã phải lên bảng điểm số rồi, chiến công đầu dành cho Pai của Keria. Cái đầu tư tốc biến và thiếu đốt một cách hiệu quả, di chuyển tốt hơn, và người lên bảng điểm số đó chính là Cream. Còn tốc biến nó phải là số Meiko đang có di chuyển ở khu vực này để có thể hỗ trợ cho người chơi đường giữa của mình đẩy lính ngược lại mà thôi. Một pha thi đấu rất hay đến từ phía Keria ở khu vực đường dưới của Manusi đang lao lên đánh vào mặt của Jacklup đang là người mất máu nhiều hơn, nhưng lực lính của Manusi cũng rất lớn. Nếu Keria di chuyển xuống đây thì rất có thể sẽ có một mạng để cho các thành viên tiêu ăn. Nhưng Keria đã quyết định di chuyển qua vực đường trên để tranh chấp một con sâu đầu tiên của trận đấu này rồi. Na của Rớt đang tích nộ dần dần. Sâu đã được ăn, Tian là người phát triển con sâu đầu tiên đánh thông soi sáng, đã phát hiện Tian đang ăn cho mình là 3 con sâu rồi, đang di chuyển ra. Honor đã tới, Keria cũng đang tới, nhưng Rớt đang bị đẩy vào trụ trừng phạt cướp đi con sâu thành công. Rớt sẽ là người ra sau và kéo thành công vào vị trí của Meiko. Meiko đã phải lui về rồi, và con sâu này tôi nghĩ rằng Faker sẽ không ra nữa đâu, và T1 sẽ giữ một con sâu này mà thôi. Rớt của phía bên T1 gần như là không ra được pha đó, vì họ sẽ phải đánh cẩn thận một chút khi mà T1 khi mà Rớt đang bị đẩy lính quá sâu vào trụ đi, gần như là sẽ không làm được gì cả. Well, let's see about this chicken fight first. Tom being down big, but Baker is able to just punch his way out of safety. And what the Bard and the Pike have in common as well, and in this game we did actually end up lane swaps, is that the amount of impact that Keria had, I think, domestically was negligible. The coordination wasn't there. So him, particularly on these extremely heavy roam champions, actually making the plays work out. Rồi các thành viên của phía bên team Keria di chuyển ra, một pha kéo lại chúng ấy, chiêu kích thành công, và lần này Cream còn tốc biến, nhưng lại không bị sát thương mất rồi khi mà Keria đã hết cho một cái chiêu đốt từ trước đấy rồi. Owner is on his way over on the Poppy as well. They're just pushing him out. Look at the zoning. You don't have to even go for too much more. You just push Cream away from the big old minion wave. Một pha mà di chuyển ra để từ cái Keria ép đi cho mình một lượng máu nhỏ như của Cream. Lợi thế thì hoàn toàn vẫn đang nghiêng về vị trí của T1 mà thôi, khi họ đã có cho mình một mạng đầu tiên và một lượng tiền tranh nhau ở chỉ điểm hiện tại là 500 đồng, tuy không quá đáng kể, nhưng khi mà T1 họ có lợi thế từ đoạn đầu game như thế này thì họ rất biết snowball phản đấu, như trận đấu thứ hai vừa rồi vậy, họ kết thúc với tỷ số là 15-0. Thực sự là rất hủy diệt đối với một đại diện như Top Esports, một tay to, gọi là một đội tuyển có tên tuổi trên thế giới và cả LPL nữa. And T1 also have the Pike, which is also a win more style pick, and so it feels like whichever team, similar to last game, lao they lên will find that bắn edge. rất đau vào mặt vị trí của Rớt. Gold lead of any kind. Khi mà cầm cho mình quyền năng bất diệt thì gần như Kennen rất tốt với khả năng đánh của mình kết hợp với chiêu E, 3 sấm sét và cờ sét của mình nữa. Và rồi đã phát hiện ra Rớt, Honor đứng ở đây hất đối phương và tường thành công. Meiko đang cố gắng lui về, Honor đã di chuyển ra, Kerian đang ở đây đang chặn đối phương vào, chiêu cuối đến từ vị trí của Faker, siêu dáng thế nó tung xuống. Meiko là người không bị khiêu khích và Tian quay mình trở lại với chiêu cuối bắn như thương mới kéo đối phương qua tường thành công và ép đi tốc tiến của Tian. Cream đang ở đây đang có tiếng bắt chúng vào Faker rồi. Keria vẫn đang cố gắng núp cho mình dưới cái hồ nước này và Poppy có nơi tung chiêu cuối nhưng không dám đập, và Rớt đang gặp nguy hiểm trong trụ này. Ở phía bên kia Kobayashi đang đẩy lính vào khu vực đường trên. Gana của Rớt đã có nộ khổng lồ và hất đối phương vào tường thành công, và nhìn em kìa, và Honor mất máu rất nhiều và người lên bảng đó chính là Cream và Meiko. Rớt thi đấu một pha tính nộ cực kỳ đỉnh và Tom Sport là người phải trả giá. Double kill dành cho anh già Faker của chúng ta. Under tower, pressured, low health bars, and the flash comes through into the wall, comboed into Faker's taunt, and T1 3-0 on the board. Rồi, phía này thì sao? Jacklup đang thở oxy dưới sự gọi là đè nén đến từ chữ Kobayashi. Một pha thi đấu phải gọi điểm 10 cho Rớt. Không thể còn bàn cãi gì nữa được rồi. 10 điểm cho Rớt, anh em ạ.
but it's starting to feel like the writing is on the wall. T1 have just looked fearless in this whole series. Nhìn pha này Keria không dám vào, vì vào sẽ bị làm choáng ngay. Rồi siêu cùng dáng thế đến từ vị trí của Faker nữa, lao xuống đẹp nhưng không đủ tầm khiêu khích vào vị trí của Meiko. Và rồi rớt này, đang pha nộ này, pha nộ rất nhanh và né rất xa. Faker bị mất máu nhưng không đáng kể. Poppy cùng chiêu cuối không dám đập và rớt, nhìn nộ rớt này, rớt làm một pha cực kỳ tốt luôn, tính nộ cực đỉnh và lao lên tốc biến từ Faker đã khiêu khích thành công và dựng combo rất mượt. Honor lao vào làm choáng xong flash ra luôn nên đối phương không kịp được sát thương và double kill dành cho Faker. Ôi fan nhỉ, ui rồi ôi fan kìa, fan nữ. Và anh em nào muốn xem bảng hỗ trợ Faker hay là bảng hỗ trợ Guma thì anh em có thể bảo tôi nhá, tôi sẽ cho anh em xem bảng hỗ trợ Guma UC nhá. Ví dụ Guma UC đúng không? Em đây là bảng của Guma UC. Xem tấn công này, cái này là phóng một sinh mệnh này, lên gần máu này và nhát chém ân huệ, bánh quy, giảm gian một chiêu, tốc đánh, đam và máu anh em nhá. Ok chưa ạ? Making the impact on the side lanes as they look for another possible play onto Zeus. But now rồi Cream đang gặp nguy hiểm, Keria đã có cho mình là tốc độ 6. Chiều cuối đã có, lần này thì khả năng sát thương là đủ mà thôi. Khi Keria chỉ cần đợi một vài giây nữa là cái thước hồi lắm, khoảng 10 giây nữa mà thôi. Keria sẽ di chuyển khu vực dưới này để có thể lấy đi cái sách trụ dành cho anh già của mình. Skillus được cắt cử từ vực đường dưới để có thể ăn và 3/9 phát hiện ra vị trí của Honor và lui về rất nhanh với con cậu sấm sét của mình. Đây là bảng Keria nha anh em. Đây bảng Keria đây. 10 kiếm để săn tối thượng và phá hủy diệt và giáp cốt nha anh em. Đây là mắt thêm này. Ok. Rồi, Keria đang phát hiện ra Meiko đứng trong khu này, rồng đang được ăn rất nhanh. Rồng chỉ còn có 2k mà thôi, nhưng quyết định của T1 là họ sẽ bỏ con rồng này. Quyết định ăn con rồng này nữa. Keria đang gồng, kéo thành công vị trí của Meiko và Gumayushi đang tiếp cận ở đây. Quạt 10 kiếm, chém rất đau ở vị trí của Meiko. Và Gumayushi đang bắn, đang cố gắng ném, nhưng không trói được vị trí của Meiko. We have Jackie Love on Kaisa. We can try and make some trap plays. But because they just keep getting behind so early here, tôi thấy là dễ là 3-0 lắm anh em ạ. Không đến bán 5 đâu, không bán 4 đâu. Bởi vì với snowball như thế này thì hoàn toàn T1 họ có thể snowball cực kỳ nhanh. Xuống tác trụ free dành cho các thành viên của phía Top Esports. Của Top T1 chứ. Seed 4 đánh cỡ này thì Seed 1 đánh cỡ nào? Thì Seed 1 về nước rồi đấy. Còn Seed 4 thôi, Seed 4 và Seed 2 thôi. Rồi, đang có chuyện của Meiko đây, Cream lao lên, bắt thành công được vị trí của Faker, Faker cùng không mình được kích luôn và bắt thành công, nhưng sát thương là không đủ. Đây không phải là con Ari nữa, mà đây là con Galio rồi. Sát thương phép bạn đánh vào nó, đam vào nó thì gần như là không có sát thương gì cả và hoàn toàn rất dễ để lui về thôi. Trừ khi bạn cử con Kaisa xuống hay là con Kennen xuống thì mày giảm có sát thương, chứ bạn cử một con Leona xuống gần như là chả làm gì được Faker cả, chỉ lấy máu mà thôi. Một pha lao lên kéo chung và người mất tốc biến, đó chính là vị trí 3/9. Honor lao thẳng vào tốc biến đẩy thẳng vào tường và dồn ra mắc cục đường cho vị trí của Honor. 4-0 rồi. Kịch bản trận trước đang được tái lập trở lại, 3-0, 4-0 rồi 15-0 anh em ạ. Skillus di chuyển lên cùng với vị trí của Chean nữa. Rớt đang có cho mình là dạng khổng lồ nha, chuẩn bị khóa rồi. Rất nguy hiểm nếu Toy Esports muốn đánh trong thế trận như này. Con sứ giả đang được các thành viên của Toy Esports ăn. Rớt sẽ quay ngược trở lại với cái di chuyển ngay bây giờ, kéo trượt đến từ vị trí Keria. Rớt đang di chuyển xuống, thì bên kia là Galio của Faker đang ập vào, Gargana của Faker, rớt của Faker. Rất của đang có ngang khổng lồ rồi, nó sẽ lao lên mà thôi. Xin lỗi anh em, líu quá, líu hết ở lưỡi anh em. Rất của Faker lại còn cái ngang của Faker líu quá, ngon nổi đấy.
Líu thật sự luôn. Líu, nhưng mà líu anh có gì anh em cả nhá. Và kéo thành công, khiêu khích trượt đến từ vị trí của Faker, mất thanh tẩy và mất đi cả một lượng máu lớn nữa. Và lui về thành công mà thôi. Và Keria đang có trong cái chiêu cuối nhưng chưa dám dập. Bởi vì Zikilov còn trong cái tốc biến và lui về mà thôi. I'm gonna let him get to you. Gary's gonna hook you down to the stage. The problem is, Gary is not only terrifying TES. Bản nóng cái lớp này anh em. Anh là bên cái xa đánh này. Ở debut này. Bán đi bình máu này. Đến giao điện này anh em. Và run đây. Xa tấn công. Giờ ít xạ thủ cầm cái nhịp độ lắm. Để nhịp độ nó ngon như hồi xưa nữa. Đó, cầm con này vẫn ngon hơn. Quyền hắn tốc đánh ngắt chỉ ăn huệ thôi. Okay. Và rồi ở phía bên này thì sao? Các thành viên của phía T1 đã cướp cho mình combo đỏ một phan né thiên đỉnh kiếm rất tốt. Faker quay trở lại cover và đánh vào Meiko tốc biến qua tường và Honor đang bị ép trở lại và Honor sẽ là người phải lên mặt tỷ số. Chuyên là người của game. Chuyên là người mở tài khoản cho các thành viên của Esports. Và Keria ở đây kéo thành công Tian về. Tian sử dụng cho mình đã bắn được thương lao về rất cấp cứu một rồi, vừa một pha nhảy và đẩy đối phương vào, không vào tự thành công. Và phía bên này thì sao? Wanyusi đang cố gắng bắn để cover, không vào đến từ vị trí của Zikilov. Wanyusi phục phải những chiếc cuối để lui về chó thành công vào của Tian. Và Keria đang có một mắt ở đây, liệu có dám kéo hay không đây? Đang cùng kéo được hay không? Kéo thành công và Keria đang lao vào bắn. Tiếp theo bắt cùng mất trong tốc biến, chiêu cuối tung giả và tốc biến lên từ vị trí của Wanyusi cướp đi cái mạng từ vị trí Zikilov. Ở phía bên này Keria đang cuốn quẩy hai người của Top Esports. Một pha di chuyển lỗi đến từ vị trí của Zikilov và anh chàng này phải trả giá rồi thôi. Mất cả tốc biến rồi. Khi các đồng đội của anh chàng này hết máu, anh chàng vẫn cố gắng ở lại để đẩy lính phù đường giữa. Và phải làm số mà thôi. Pha này thì mặc dù Faker đã cố gắng cover tốt cho vị trí của Honor rồi, nhưng mà sát thương cướp được chiêu cuối đến từ vị trí của Rớt, thế nên là dồn sát thương của Honor ngay. Tuyến này Rớt nhảy xuống nhưng mà lại đẩy mỗi Leona vào, nhé rất nhanh rồi. Ở phía bên này Faker đang cố gắng nhắm vào vị trí của Zikilov nhưng không kịp bởi vì đối phương đang nằm trong chiếu E và lao vào. Chuyên là người kết liễu cái mạng của Rớt. Nhưng pha này thì sao? Keria kéo rất hay khi mà kiểu chuyên phe luôn anh em ạ. Đúng rồi, lách kéo chúng rất nhanh, tốc biến đi nhưng vẫn bị ăn chiêu cuối và kèm theo một pha chiêu E nữa, đứng yên tại chỗ và không ai suy tốc biến lên lấy được cái mạng này cùng dễ sử Top Esports. Con rồng lửa đang được các thành viên của phía bên T1 ăn. Sứ giả được thả khu vực trên để cố gắng lấy cái trụ này. Và Galio của Faker đang có mặt trên khu vực này để có thể đủ thủ được pha này. Cream, the potential to steer that Gnar ultimate in all the fights to come, only getting more and more AP. T1 over eager in the previous fight and TES rồi đang có tình huống đầy Tian và Keria biết đối phương đang đuổi theo mình, rất đang cố gắng chạy về. Tian có quyết định lao vào hay không đây? Kéo đến từ vị trí của Keria không kịp tung ra rồi, đối phương về mất rồi. Now that both side lane towers are down, they're threatening these trailing plays, walking behind 369 as he pushes up. Hay không cho tiền. Một thời gian mạng thì cũng không ngon lắm. Và phía bên này Honor trừng phạt được công. Đánh cái bình kiếm lên và Meiko bị ngăn lại bởi một pha không thể lay chuyển đến từ vị trí của Honor. Rồi kéo không trúng hai cả, và nếu mà pha đó kéo con Kennen vào cẩn thận là chết cả ba luôn đấy. Rất may là không trúng hai cả. Mặc dù con Kennen của 369 không bị AP, nhưng khống chế của nó là vẫn còn nha anh em. Mặc dù tuy nó sẽ giật không đau đâu, nhưng mà cái khống chế của nó rất khó chịu luôn. Khá là choáng, bị bực luôn. But Jackie only sitting on the item. We talked about this. The spike for this Kai'Sa isn't really going to be the same way. Keria đang lặn xuống và đang có một tình huống phát hiện ra Tian đang ăn cho mình là bãi chim. Nhưng có muốn phá hay không đây? Đang gồng kéo, phá thành công nhưng mà không ăn được. Phá thôi, không ăn được. Thì đối phương đã dồn nám rất nhanh vào con chim này rồi. 4k tiền rồi. They're just always out of reach.
Puma đã có cho mình là một món rồi, 2 món rồi. Còn phía bên kia của Jackie Love mới chỉ có cho mình là một cái dao điện mà thôi. Gần như lượng chênh lệch ở trang bị ở xạ thủ là rất nhiều. Và giờ Keria đang tăng hình, đang đi kiểm soát tầm nhìn ở khu vực Canam lần này. Đã phát hiện rồi, đang bật máy quét, phát hiện ra rất nhiều thành viên đứng xung quanh mình và kéo Meiko phía bên kia tường. Và đơn giản chỉ là e lui về mà thôi. Rất khó chịu đến từ con bài pai của Keria. Allowing T1 so much more control. As long as it's not off cooldown, you know you're invisible on the map. Gold lead has been very stable though, and for TES, I think that's the best you're gonna get in a situation Tiếp tục là like những this. pha mà kiểm soát rất tốt đến từ các thành viên của phía bên top Esports. I do gotta say though that this 80 cannon, again, the position that you're in, you're 900 gold behind on a pick that really needs to get an early lead and kind of run away with it. You want to be able to actually match the team fight impact of the Gnar. Plus, the problem right now is, even if you want to play so much on side lanes and on a spread map, it's really difficult the way the game is set up. Keria và Ubansi đang di chuyển sang khu vực bồ đỏ của đối phương. Thì các giây chép của bồ đỏ này, Tian đang đứng trên tầm nhìn nha. Và Kennen và Galio của Faker đang di chuyển khu vực này, kéo không thành công, đang gồng kéo. Liệu có pha được hay không? Đã trừng phạt con bồ đỏ thành công rồi. Và đã giữ lại con bồ đỏ thành công. Keria đang cố gắng bọc vòng phía sau, đã phát hiện ra vị trí của Meiko rồi. Tuyến này Jackie Love, tuyến theo đến từ vị trí của Jackie Love. Và rồi Keria là người phải lên bởi trong tình huống thi đấu khá là mãi hiểm rồi. Cream di chuyển xuống một pha bắt trượt đến từ vị trí của Cream và lui về mà thôi. Cái thi đấu quá tự tin cho chúng rồi, anh chàng này phải trả giá mà thôi. The punish is good from TES, but unfortunately for them, there is no big objective to take, and so it's just the kill money for now. But good to get that money back. Crucial to get that money back. Again, 2 items on Jackie. You talked about 3 items when that poke can start to come through. Stop T1 from being able to find fights so reliably. Và tiêu tốt đến từ các thành viên của top Esports bắt được vị trí Keria, một con bài rất có chịu và dịch chuyển xuống đến từ vị trí Galio đang cố nhằm vào vị trí của Kennen, nhưng 4 thành viên của top Esports đang có mặt ở đây thì có thể ngăn cản khả năng bắt bới từ vị trí Faker rồi. Yeah, they want to take advantage since Cream was up on top side with no teleports to be able to join, but the rest of T1 also a bit too far for the real trap. And I will say that the discipline we saw from T1. Rồi để xem nào, lượng tiền trên lệch ở thế hiện tại mới là 4k mà thôi nhé. 4k. Dần dần tôi đang thấy lượng tiền trên lệch mặc dù có nặng, nhưng đây chỉ là một cái chính trợ mà thôi. Người đang được trao thưởng đó chính là vị trí của UC với 350 vàng. Thêm nếu ai ăn được cái mạng này thì coi như là gần như rất khó chịu đây. Để mà Jackie Love ăn được mạng này thì gần như là lượng sát thương của con bài sẽ tăng lên đáng kể. Và phía bên này đang cố gắng kiểm soát để đẩy lính và ra chuyển ra khu vực con rồng gió. Lại một con rồng rất quan trọng đối với cả hai đội với những cái chiêu cuối như thế này. Và rồi Jackie Love đang đứng phá trụ rất tự tin, 3/9 lao xuống kéo trượt đến từ Keria và con rồng đang start rất nhanh dịch chuyển xuống đến từ vị trí của Na, nhưng một pha lao vào làm choáng thành công rồi GG rất nhiều và người lên bàn điểm số đó chính là vị trí 3/9 khi anh chàng này vừa kịp qua chiêu cuối và rồng đang mất máu rất nhiều. Honor ở đây không cướp được con rồng và lao lên phía Faker và không giữ được rồng mà chỉ lấy được một mạng mà thôi. Phía bên này thì Keria lao thẳng qua vực tường, đã phát hiện Tian đang ở khu vực con bãi chim này rồi và họ sẽ chuyển ra để ăn bắn rất nhanh khi đường trên của 3/9 20 giây nữa họ muốn hồi sinh cơ và anh chàng có dịch chuyển. Nếu không ăn nhanh thì thực sự rất là nguy hiểm và họ biết điều này. UC đã đánh vào con ba lần một hit nhưng quyết định của họ là sẽ câu kéo các thành viên của Top Esports ra mà thôi. Liệu họ có biết được này hay không? Lao vào check khiêu khích thành công. Meiko là người đang bị ra thương rất nhiều và choáng thành công, cướp được chiêu cuối đến từ vị trí của Na và Queen lao vào thất tung làm choáng được chết vị trí Bukti ở phía bên kia. Thì UC đã clear được mạng Green rồi, dịch chuyển xuống đến từ vị trí của 3/9, một pha hất trượt đến từ vị trí của Zerg và Galio của Faker lao xuống đáp về thành công trước ấy là một cản giữ được lên nhưng kéo rất tốt đến từ vị trí của Keria. UC đang bắn rất thoải mái, rất có cho mình máu Mustarak đang gắng lao lên, đang gồng kéo trượt mất rồi, tưởng chừng qua đó là sẽ trốn nhưng lại trượt. Keria ở khu vực này đang cố gắng lao lên để kết liễu cái mảng 3/9 nhưng chiều cuối đã hết rồi. Một pha cơ anh già câu kéo rất hay. Một pha lao lên này nhưng mà đối phương cũng tỉnh quá, quay đầu rất nhanh và Honor lao vào dồn sát thương có thẳng mặt vị trí của Meiko luôn, một pha hất
tốt đến từ vị trí của Cream cướp được chiếc cuối từ rớt này, và rớt pha này đang cố gắng để hất ngược vị trí của Zkiller về, nhưng Zkiller tốc biến ngược lại luôn, và Faker gồng cho mình ở chiêu cuối vẫn kịp thời đáp xuống câu được một lượng thời gian lớn và bắt buộc cho Zkiller phải bay qua tường với chiêu cuối bản sát thủ của mình. Nhưng ngay trước mặt vị trí của con xảy ra như vậy thì gần như là án tử dành cho vị trí Zkiller rồi, và lợi thế thì vẫn hoàn toàn nghiêng về các thành viên của T1 mà thôi. Vẫn là 5k tiền. Pha tiền chụp kích trịnh bụi rất tốt và Faker đã lộ tầm nhìn. Honor bên này cũng vậy, đang triển khai ăn con bùa xanh rất nhanh. Kumanushi đang đứng ở góc khá là xấu nha, cẩn thận. Nếu một pha này mà Meiko sử dụng tiền tốt, và ui mà Meiko nó thẳng vào vị trí đến từ các thành viên của phía T1 luôn, nhưng phía bên T1 quyết định là không dồn đam vào một hỗ trợ như vậy nữa. Cody sẽ bỏ qua. Rồi kéo thẳng vị trí Cream, khiêu khích không thành công thì đối phương dùng khả năng bút phát của mình rồi. Đang gồng kéo từ vị trí của Keria. Keria đang cố muốn kéo vị trí 3/9, nhưng 3/9 biết điều không, phải lui về thôi. Liên tục những pha trích bụi đến từ chiêu kích của Zkiller. Meiko và Cream đang đứng khuất tầm nhìn, và họ quyết định lui ra hay không. T1 bảo tao không đợi chúng mày ra, tao sẽ vào ăn con Baron luôn, và Baron rất nhanh. Honor đã bị quyết định tầm nhìn rồi, đang có ứng dụng một dấu phanh thẳng vào vị trí các thành viên T1 đang triển khai con Baron này. Máu Baron mất rất nhanh, đang còn 8k, 7k, 6k, 5k. Liệu có cứu hay không? Kéo Meiko ra để phản sát tường 2000 và hất đẩy đối phương về thành công. Và thiên giao của Tian và Cream bị bay về. Meiko máu mất rất nhiều. Honor đang ở đây chiêu cuối xuống ra thế tung ra để có thể cover cho người chơi rừng của mình. Kéo đến từ vị trí của Keria, kéo thành công nhưng không dùng sát thương được vào được. Thiên giao của Tian quay ngược trở lại cướp chiêu cuối đến từ vị trí Cream, đang có chiêu cuối của Gana nha. T1 nên cẩn thận pha thi đấu này, và họ ăn được 3 đây và không ai phải nằm xuống cả, lui về mà thôi. Trapping Meiko for the big damage and earning the extra health bar lead. After they had already acquired the Baron, now they can push out. Guma still had his sums, had his ultimate available there, right? If you over dive into that and he can just kite back with the feathers. Now he's level 16. I mean, and the thing is, you have to fight him. You have to go into him. Con rồng tiếp theo của trận đấu sẽ ra mà thôi, khoảng tầm 20 giây nữa con rồng sẽ ra, và Baron của T1 đang có sự dâng tiền, đó chính là 1.400. 2 phút nữa con Baron sẽ hết. Họ có tận dụng tốt của Baron này không đây? 369 actually, he was the one getting one shot at the last dragon Phía bên kia fight. Kennen và Leona của Esports đã di chuyển qua đường trên để cố gắng bắt bớ vị trí của rớt, nhưng biết điều này và Faker và Keria sẽ di chuyển qua đường dưới để đan một cái trụ này một hit nữa và thành công. Keria khá liều lĩnh cho phí mua rồi khi mà anh chàng này không đợi lính vào để lấy và ping rất nhiều. Honor lên phát hiện ra vị trí của Meiko đến khu này, và Tian đang cố gắng bắt vị trí của Kumanushi bắt đầu phải dùng tốc biến và chiêu cuối không ra. Phía kia Honor đang bị bắt và sát thương dồn vào rất nhiều. Chiêu cuối hết đi và Honor thoát về thành công. Và Cream đang cố gắng bắt vào vị trí của Honor đang khá là cô độc cái hướng này, mặc dù về được nhưng khó rồi. Bên này Keria đang cố gắng cover cho người chơi đi rừng của mình nhưng không được. Cream đã bắt bớ thành công. Một pha thi đấu tốt đến từ vị trí của Honor nhưng không đủ khi đối phương áp sát quá nhanh. Phía bên này Keria kéo nhưng trượt mất rồi. Tian ở khu này đang cố gắng áp sát ở khu này, gần như đây rớt đi qua rất nhanh, đứng trên khu vực đồng gió, trượt đến từ vị trí của rớt. Và rớt đang liên tục ném boomerang ở phía đường dưới thì sao? Kumanushi trong lúc đánh nhau ăn xong một con rồng gió rồi. Kumanushi biết mình không có tốc biến và chiêu cuối nên ra tranh cũng hơi nguy hiểm một chút khi bị vị kia Zkiller còn nguyên cho mình là tốc biến thanh tẩy và cả chiêu cuối bản sát thủ luôn. TES, they don't want this to be a repeat of their 3-0 at MSI.
Uma vẫn chưa có cho mình tốc biến và chiều cuối sắp hồi lại thôi. Nếu pha đó giao tranh thì có vẻ như hơi nguy hiểm quá khi mà con Kennen của 3/9 vẫn còn chiều cuối tốc biến. Kaisa cũng vậy. Faker khu vực này đang có tốc biến, liệu có vấn đề vào để đánh không đây? Meiko phía bên kia đã bị phát hiện tầm nhìn hay chưa? Đã phát hiện tầm nhìn rồi và kéo thành công Meiko. Cái trụ được ăn và rồi thiên thái dương gian trượt chiêu cuối của Uma Suzuki tung ra để rút lui về mà thôi. Phía bên kia rớt vẫn chưa hề có cho mình là giọng khủng lồ, vẫn chưa hề có một cái nộ nào cả. Nhưng quyết định của T1 sẽ là ngừng giao tranh trong tình huống này mà thôi. Kéo vào lính rồi. Quyết định của T1 sẽ không giao tranh và mục tiêu trên bản đồ đã hết. Họ sẽ lui về và đợi cái tốc biến của Uma hồi mà thôi. Phía phía bên còn lại thì sao? 4 thành viên của Esports di chuyển khu vực đứng dưới để cover cho Ba lấy cái trụ hai khu vực đứng trên. Nhưng cover đứng trên của phía bên họ thì các thành viên của T1 đang cố gắng đam một cái trụ này thì hoàn thành diệt kích hoạt rất nhanh, bị kéo vào nhưng đơn giản lui về mà thôi. Lính lại làm nốt công việc còn lại của thành viên T1 và trụ đổi trụ mà thôi. Trụ hai đứng trên đổi đến trụ hai đứng dưới. Mà mục tiêu của trận đấu này đã hết rồi. 2 phút nữa Baron mới ra, đủ thời gian để hồi lại tốc biến và chiêu cuối đến từ vị trí của Bayushi và cả tốc biến đến từ vị trí của Honor đã đồng hồ cắt đã có đến từ vị trí của Faker. Chúng ta đang đợi một món đồ nữa đến từ vị trí của Jackie Love để có thể bắn được qua tình huống này. Đó chính là cái chuyện Nivo. Kinh nghiệm có lên kịp hay không sau 1 phút rưỡi nữa hay không đây? Lượng tiền ở thời điểm hiện tại vẫn thấp tỷ khoảng 6k thôi anh em. Luôn luôn T1 là người chiếm lợi thế hơn về khả năng vàng, cân vàng ở giai đoạn này. Chưa thấy có một cảnh sắc nào mà top Esports họ vươn lên đứng trước về tiền cả. 2k7 chênh lệch ở khu vực trợ thủ và 2k4 chênh lệch ở khu vực hỗ trợ là có số lượng khá là lớn đấy. Baron sắp ra, các thành viên của T1 đang quay ngược trở về nhà để hồi lại con mắt cần thiết để kiểm soát khu vực này. Mỗi người trong các thành viên của T1 đều sắm cho mình 2 con mắt kiểm soát cả. Họ sẽ kiểm soát hoàn toàn khu vực bãi sông Baron này mà thôi. Các bạn thấy không ạ? Cái biển bảng đồ tiền và mục tiêu ấy, đa số toàn là T1 dẫn trước không ạ? Dẫn rất nhiều. 7k rồi anh em. Không còn là 6k rồi, là 7k rồi, sắp đến con số định mệnh rồi. T1 hoàn toàn chiếm lợi thế. Và phía bên này thì một pha bất bớ vào Keria, nhưng Keria rất tỉnh và lui về rất nhanh mà thôi. Honor đang đứng một góc xấu, chưa kịp tung ra để check bụi. Và không có ai ở đây cả. Keria kéo thành công vị trí Cream nhưng không ai lao vào cả. Đối phương chỉ muốn lấy cái áo choàng đến từ vị trí của Keria mà thôi. Uma đã có đủ món đồ rồi, 5 món rồi. Phía bên kia Jackie Love vẫn đang cố gắng đợi đồ và khi kích tung ra, Uma là người đỡ. Đam Baron rất nhanh, Gna và Poppy đến từ chỗ Honor đang cố gắng đam Baron. Máu Baron máu rất nhiều, 6k, 5k, 3k. Liệu có ăn được hay không? Ăn chiêu cuối trượt đến từ chỗ Honor. Meiko là người bị kéo, Thái Dương ăn trượt. Nhưng phía bên kia thì sao? Ôi, Cream lao vào bị ăn nhòm choáng liên tục tương dồn vào. Uma Yushi đang bắn đến vị trí của Meiko và người lên bảng đó chính là vị trí của Faker. Một đổi không mà thôi, nhưng Baron đã được ăn bởi tình phía T1 và T1 đơn giản chỉ là lui về mà thôi. Thôi đến rồi Jackie Love dùng một pha đắng sát thủ lao vào và lấy đi cái bạn Faker và họ sẽ đẩy tiếp khu vực đường giữa này. T1 đang cố gắng phủ ở khu vực trụ 2. Tôi nghĩ họ nên bỏ dàn trụ này thì hơn. Và rớt vẫn chưa hề có cho mình là cái nội tạng cái na khổng lồ nên không làm được gì trước tình huống vừa rồi cả. Kelia đang cố gắng để rút đằng sau. Chian đã bị phát hiện tầm nhìn và phát hiện ra Kelia không đã phát hiện ra rồi. Và các thành viên của phía Top Esports họ sẽ dây chuyển ra con rồng này. Gna của rớt đang chuẩn bị có dạng khổng lồ nhưng máu rồng mất nhanh quá và con rồng đã ăn được thành viên của Top Esports.
Họ có 3 lần, nhưng họ quyết định đẩy không đây, khi mà đối phương đã chuẩn bị biến về hết rồi. Coi như cái 3 lần này của T1 vẫn có lời. Họ lượng tiền vẫn đang giữ ở mức 7k, không hơn không kém được cả. Trong tiếng vừa rồi mỗi anh Faker, anh giặc Faker là chết chay mà thôi. Khi bây giờ bị dồn sát thương rất nhiều đến từ Leona này, đến từ Kaisa của Lucky Love này. Còn Cream là bị một pha cản đến từ những của rớt rồi nên không làm được gì cả. So T1 should have the big advantage in side lanes and looking for the trap play. Yes, might have to worry a little bit, but Jackie continues to grow. Level 17 now về mạng thôi. For that Kaisa. Một kill ăn rất nhiều và con rồng gió thứ 3 đã được các team top Esports ăn. Họ đang gần đến mốc rồng 4 nhất rồi. T1 bắt buộc phải tranh chấp con rồng này. Ba lần của họ đã sắp hết, còn khoảng 50 giây nữa thôi. Tôi nghĩ rằng câu lần này không có lợi lắm dành cho các thành viên của T1. Tỷ lệ lượng tiền họ đem lại cũng chỉ có 700 tiền mà thôi, gần như là không nhiều, như con rồng trước là hơn 2k tiền lận. 30 giây vẫn là kịp. Lính Baron đã được búp rất nhiều, rớt đang có cho mình là ma khổng lồ rồi. Chỉ cần một hit đánh nữa thôi là họ sẽ đánh chẳng sẽ biến thành với ma khổng lồ và đã biến thành thành công. Và trụ ở khu vực đường trên, T1 đang muốn đẩy khu vực đường trên này, Faker sẽ được cắt cửa ra khu vực đường giữa để có thể đẩy lính vào. Và Keria đang đứng rất tự tin khu vực này, đang cố gồng kéo, cũng đã gồng kéo rồi, liệu có kéo hay không? Vẫn chưa kéo, đang phái tầm nhìn đến từ vị trí các thành viên top Esports. Kìa truy kích trúng, máu mất rất nhiều đến từ vị trí của Keria. Sợ đối phương lao vào nên Faker đã ngăn cản bằng cách gồng W của mình lên. Rồi lao vào đến từ vị trí Faker, khiêu khích thành công của Meiko máu mất rất nhiều. Thái diện ra cũng đang không trúng một ai cả. Và Cream đang máu mất nhiều. Ui, một pha trụ phối đẹp quá và coi như là endgame rồi. GG. Triple kill dành cho Umayushi. Một pha thi đấu lỗi đến từ vị của Meiko và họ phải trả giá. Giờ chỉ còn 2 người này sau, Death ba tướng sẽ được tung ra làm choáng Faker lao vào. Xin dao của Tian Quang lao vào nhưng không kịp nữa rồi. Và phía bên kia 369 đang quáng Hidden Run rất nhiều, làm choáng thành công rồi. Kuma đến bắn và xong game rồi. End game rồi. 3-0 dành cho các thành viên của phía T1. Và Toy Sport vĩnh biệt tại chung kết thế giới năm nay. 10k tiền đã thành thiết lập và lao vào khi kích thành công. Tian đang cố chống trị nhưng không đủ. 7-0 dành cho Umayushi và 3-0 dành cho T1. Một dự đoán mà tôi không ngờ gì cả. 3-0 rồi. Chúc mừng các thành viên T1, họ đã tiến đến trận bán kết của giải đấu chung kết thế giới năm 2024 năm nay. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi bình luận của tôi. Anh em nhớ để lại một like, một subscribe cho kênh để ủng hộ anh em Esports TV nha anh em nhé. Cảm ơn anh em rất nhiều. Cảm ơn anh em và hẹn gặp lại vào ngày mai nha. Ngày mai thì tôi sẽ bình luận trận Gen và Flyback và cũng là khung giờ này luôn. Thì mong anh em ủng hộ kênh và tôi nhiều một chút nhé. Cảm ơn anh em rất nhiều. Bye bye. Good night. Today, they're taking their bow, and I'm blown away. And as always, as we're going to see TES in a minute as well, you know, there is a lot of how did the enemy team do, and I do think that TES really underperformed today, but I don't want to take anything away from how T1 closed out this best. Yeah, and I think that's the real takeaway, is that it doesn't matter that TES underperformed. The individual performers on T1 were absolutely incredible today. Faker on his Ari looking great in game 1. You look at Zayas being able to hide out a vision on the Camille, but had some great engages. To Keria on this pike, took over with some hooks that I didn't even know he was possible at hitting in this game. It was everyone on T1 playing.